Ma đạo tổ sư, 13 năm vấn linh, 3.000 gia quy của cô Tô Lam Thị lại dưỡng ra một kẻ si tình. Ngụy Anh, 13 năm mà ngươi không ở đây. Năm đầu tiên Ngụy Anh mất, làm Trạm người đầy vết giới tiên, ròng rã 1 năm triền miên nằm trên giường bệnh. Người đã từng kiêu ngạo bao nhiêu, vì sao hắn cam tâm chịu đựng 33 đạo roi giới tiên ấy? Ngụy Anh, vết thương sau lưng ta càng ngày càng nghiêm trọng. 1 năm nay, ta dường như lúc nào cũng nửa tỉnh nửa mơ. Trong lúc mơ mơ hồ hồ, ta tựa hồ dường như nghe thấy có người đang gọi tên ta. Là ngươi gọi sao? Mỗi tháng, thúc phụ đều sẽ đến trước cửa mấy lần, nhưng nhất quyết không vào. Có lẽ người muốn hỏi ta rằng, ngươi đã biết lỗi chưa? Nhưng có lẽ lại sợ đáp án của ta làm cho tức đến muốn ra tay lần nữa, làm mất phong độ, nên lại thôi. Ngươi nhìn xem, ta đã học được biết bao nhiêu cái xấu từ ngươi rồi. Trong những ngày tháng bế môn sám hối, đại ca cũng thường đến tìm ta nói chuyện, nhưng cố ý tránh nói về ngươi. Ta vẫn luôn nghĩ rằng những điều mình đã làm ở Bất Dạ Thiên năm đó trái với đạo quân tử. Ta không dám buông thả, lại chẳng biết nên an ủi huynh ấy thế nào. Năm thứ 2 Ngụy Anh mất, làm vòng cờ có thể xuống giường được rồi. Y kéo thân thể yếu ớt, suy nhược ấy đến loạn tán cương. Y không tin người ấy có thể đi như thế. Người ấy nổi danh như vậy, tư chất hơn người như vậy, làm sao có thể bị nghiền thành tro? Y muốn tìm người ấy, cho dù chỉ là một mảnh tàn hồn cũng được. Nhưng lòng đầy hy vọng bao nhiêu, lại biến thành tuyệt vọng bấy nhiêu. Chút tâm nguyện hèn mọn cứ thế bị đánh mất. Sau này, làm vòng cờ mang về một cậu nhóc đã từng bị người ấy trồng dưới đất. Cậu bé từng gọi hắn là cha, bị giấu trong hốc cây. Sau khi sốt cao một trận, Á Uyển đã không còn nhớ được những chuyện trước đây nữa. Tính tình cũng không còn hoạt bát như trước, càng không dám tùy tiện tiếp xúc với người khác. Ta nuôi nó giữa bầy thỏ, thỏ ăn gì thì nó ăn cái đó, cũng không kén chọn. Còn rất thích ăn cà rốt. Đọc sách, viết chữ, luyện cầm, tập võ đều rất khá, giống ta. Từ nay, trên thế gian này, không còn người họ Ôn nữa. Nhưng chẳng ai biết ở Vân Thâm Bất Tri Xứ lại có thêm một Lam Nguyện. Còn tại Liên Hoa Ổ, Giang Vạn Ngâm làm tông chủ không tồi. Ở trong tiên môn Bách Gia không thể xem thường Vân Mộng Giang Thị. Chỉ là tính cách của hắn vẫn xấu như trước. Ngươi đoán không sai, đứa trẻ Kim Lăng ấy giống Giang cô nương nhiều hơn một chút. Năm thứ 3 Ngụy Anh mất, làm vòng cờ ngày ngày luyện đàn. Muốn hỏi người đó còn sống hay không, đang ở chốn nào, có trở về hay không. Cuối cùng không có ai có thể trả lời, cũng không có ai để y có thể tra hỏi. Ngụy Anh, ngươi ở đâu? Năm thứ 4 Ngụy Anh mất, làm vòng cờ xuống núi ở thành Cô Tô, nếm thử thức ăn mà người ấy rất thích. Ăn xong yết hầu Lam Vong Cơ đều bị nghẹn. Nhưng bên cạnh lại có thêm một vò thiên tử tiếu, thật sự rất tuyệt. Rượu rất mạnh, còn rất cay,
nhưng ngược lại lại rất hài hòa với khẩu vị của người ấy. Lam Vong Cơ rốt cuộc cũng biết vì sao người ấy lại thích mùi này rồi. Lúc Lam Vong Cơ say rượu, đột nhiên nhớ đến điều gì đó, y liền quay về Vân Thâm Bất Tri Xứ, tìm kiếm khắp nơi. Hình trưởng hỏi y đang tìm gì? Y nói y đang tìm một cây sáo. Lam Hy Thần đưa cho y một cây sáo ngọc trắng, nhưng y liên tục nói không phải, còn ném đi. Sáng hôm sau tỉnh dậy, ánh mắt mọi người nhìn y đều là lạ. Y mới phát hiện ra, trước ngực mình, không biết từ lúc nào đã xuất hiện thêm một vết lạc ấn của Ôn Thị. Y thật sự đã phải chịu rất nhiều đau thương. Sau này, trong tỉnh thất lại nhiều thêm một cái hầm, ủ đầy thiên tử tiêu. Lam Vong Cơ một vò cũng không hề đụng đến. Ắt hẳn hắn muốn để cho người, có lẽ sẽ không quay về nữa. Năm thứ 5 Ngụy Anh mất. Lam Vong Cơ ra phía sau Vân Thâm Bất Tri Xứ bắt thỏ, để chúng vào ở chung với hai chú thỏ mà lúc trước người ấy nuôi. Lúc rảnh rỗi, Lam Vong Cơ cũng sẽ dẫn theo La Nguyệt nhét vào giữa một đống thỏ. Còn bản thân thì vừa đánh đàn, vừa nhìn những thứ lộn xộn bé bé ở đằng trước, vừa nhìn đàn thỏ, vừa nhìn khuôn mặt ngây thơ của Lam Nguyện, mà cảm thấy trước mặt đột nhiên hiện lên thật nhiều năm về trước. Lúc hắn 15 tuổi, dưới sự cưỡng ép, đe dọa của người ấy, bắt hắn nhận nuôi hai con thỏ. Nhớ lại cảm giác lần đầu chạm vào loại sinh vật mềm nhũn này. Cuối cùng, vẫn cho đám thỏ ăn La Nguyệt mà người ấy trồng. Năm thứ 6 Ngụy Anh mất. Lam Vong Cơ đi ngang qua nơi đã từng cùng người ấy diệt trừ Thủy Hoành Uyên, Thải Y Trấn. Thấy các cô gái hai bên bờ bán rất nhiều quả sơn trà. Thuận tay mua một giỏ, mang về Vân Thâm Bất Tri Xứ cho bọn nhỏ. Năm thứ 7 Ngụy Anh mất. Hôm nay là vừa tròn 7 năm ngươi rời bỏ ta. Nhớ đến ngươi từng nói, hạt sen phải ăn từ đài sen có cuốn mới ngon. Không kìm được tò mò, ta liền phi thân đi lấy một ít về. Ai ngờ lại bị ông cụ trông coi đầm sen bắt được. Chỉ có thể vừa bị chó đuổi, vừa hoang mang mà ném tiền ở lại. Quả thực là làm chuyện bất chính, trái với gia huấn. Ta lại đến Vân Mộc thăm Kim Lăng. Đứa trẻ này tính cách quả thực có 3 phần giống ngươi. Bị mấy đứa trẻ lớn vây quanh, cũng không tìm gian vãn ngâm cáo trạng, chỉ tự mình vùi đầu vào luyện tập võ nghệ. Trên đường trở về, sau khi đi thăm Giang cô nương, gặp được vài cô nương Vân Mộng. Không biết vì sao bọn họ cứ luôn nhìn ta mà cười, nhưng lại không có ai cười đẹp như ngươi. Có thể thấy là ngươi quá lời rồi. Năm thứ 8 Ngụy Anh mất. Lam Vong Cơ bỏ quên cây đàn và bắt đầu thổi sáo. Chỉ là dù có thổi thế nào, cũng không bắt kịp một điểm của người kia. Chỉ có thể thổi ra sự bất lực của bản thân. Càng thổi, tình cảm đối với người kia càng dâng trào trong tiếng sáo. Lam Vong Cơ phảng phất lại thấy được kẻ phóng đãng, ngang ngược, Ngụy Anh của hắn đang nhìn hắn mà vẫy tay gọi. Lam Trạm, Lam Trạm, mau nhìn ta. Đến khi hắn đi qua muốn bắt lấy thân ảnh kia, hóa ra tất cả chỉ là một giấc mộng. Sau này Lam Vong Cơ không thổi sáo nữa, vì hắn sợ sau khi tỉnh mộng chỉ còn lại sự bất lực và tuyệt vọng. Năm thứ 9 Ngụy Anh mất.
Gia quy Lam Thị đã tăng lên thành 4.000 điều. Lam Vong Cơ ngồi trong tàn thư cát, có thể nhìn thấy Hoa Ngọc Lan trước cửa sổ, viết thêm 1.000 điều, sao chép 2 lần. Gia quy Lam Thị đã tăng lên 4.000 điều rồi. Có một đứa trẻ tên là Lam Cảnh Nghi, dường như quá mức lanh lợi, cả ngày dẫn đám tiểu bối cùng nhau làm loạn. Thúc phụ hễ nhìn thấy nó là giận đến tím mặt. Không biết có phải là vì nó quá giống ngươi hay không, ta lại cảm thấy nó cũng rất tốt. Năm thứ 10, Ngụy Anh mất. Lam Vong Cơ đến Loạn Tán Cương, mặc dù đã sớm biết cảnh còn người mất, nhưng vẫn muốn đến xem một chút nơi người ấy đã từng ở. Lúc gần rời đi, gặp một con chó rất đáng yêu. Lam Vong Cơ đem nó ra ngoài, sau đó cũng thiết lập một kết giới cấm cho chó đi vào. Năm thứ 11, Ngụy Anh mất. Ở quán trà tại Di Lăng vẫn còn lưu truyền mấy lời đồn về Di Lăng lão tổ và Loạn Tán Cương. Người nghe chỉ còn xem đó như là một câu chuyện. Trên đường săn đêm, ta đi ngang qua quán cơm mà chúng ta từng cùng vào, gọi một bát canh ngân nhĩ mà A Uyển thích. Ta nếm thử một ngụm, vẫn là ngọt đến đáng sợ. Cửa tiệm này thật hiếm thấy, mỗi năm nấu nướng lại càng khó nuốt hơn. Năm thứ 12, Ngụy Anh mất. Lam Vong Cơ cho Lam Nguyện một cái tự, gọi là Tư Truy. Lam Nguyện tự Tư Truy, danh tự của A Uyển. Ngươi có thích không? Chữ Tư Truy này từ lúc Lam Trạm nhặt được cậu bé đã cảm thấy khá hợp, nhưng lại đợi đến khi Lam Nguyện 15 tuổi mới nói cho nó biết. Lam Tư Truy. Vân Tâm Bất Tri xứ có tuyết rơi rồi. Mỗi năm đến lúc tuyết rơi, ta đều rất nhớ mẫu thân. Ngày mà người rời đi cũng là một trời tuyết bay phấp phới như thế, khiến cho cảnh vật mịt mờ, bao gồm tất cả những khung cảnh từng tồn tại bóng người. Ngươi nói xem, ngươi cũng thế, mẫu thân cũng thế. Ta ấy mà, có phải trời đã định sẽ không thể giữ thứ gì lại được không? 10 mấy năm qua, ta đi khắp nơi, nhìn ngắm khắp nơi, hỏi han khắp nơi, tìm kiếm khắp nơi, ở khắp nơi cô độc, ở khắp nơi mệt mỏi, ở khắp nơi thương tâm. Chúng ta có thể đừng giận dỗi nhau nữa, được không? Chỉ cần ngươi quay về, ta sẽ nói với ngươi là ta sai rồi. Ngụy Anh, 12 năm nay, ta thật sự rất nhớ ngươi. Năm thứ 13, Ngụy Anh mất. Lam Vong Cơ không còn chỉ đợi ở Vân Thâm Bất Tri xứ nữa. Tại hiện trường săn đêm, người khác đều gọi hắn là Hàm Quan Quân, phùng loạn tất xuất. Chỉ có hắn hiểu rõ vì sao, hiểu rõ có một ngày, ngoài 3 bộ hung thi ở Mạc Gia Trang và tại Đại Phạn Sơn, Ôn Ninh bỗng xuất hiện. Ôn Ninh vốn dĩ đã bị nghiền thành tro, nay vẫn còn. Vậy còn người kia, Ngụy Anh của hắn, cũng sẽ không bị nghiền xương thành tro mà biến mất vĩnh viễn chứ. Nghĩ đến đây, trong lòng Lam Vong Cơ lại bừng bừng lửa nóng. Mãi đến khi hắn nghe được thủ khúc kia. Không sai, nhất định không sai, là người ấy, Ngụy Anh của hắn trở về rồi. Quả nhiên,
Ngụy Anh vẫn không đành lòng bỏ hắn ở lại một mình. Cuối cùng đã quay về rồi. Lam Trạm. Ngụy Anh. Ta ở đây. Ta vẫn luôn ở đây. 3.000 điều gia quy dưỡng ra một kẻ si tình. 13 năm vấn linh chỉ chờ một người trở lại.